thúc với chiến thắng của Phúc Huỳnh. Chiến thắng 2-0 của Phúc Huỳnh trước Quang Dương ở trận bán kết thứ 2 thứ 5. Phúc Huỳnh! Anh đã ghi tên vào trận chung kết. Vị trí 15, còn Phúc Huỳnh là vị trí 21. Wow! Điều gì vừa xảy ra với Phúc Huỳnh vậy? Và đó là Phúc Huỳnh! Tôi không thể tin và tôi không biết là đến bao giờ tôi mới được chứng kiến một pha bóng mà tôi được bình luận trực tiếp như thế này như vậy. Phúc Huỳnh cũng không tin Lý Hoàng Nam thì em hay quá Huỳnh ơi. Em tuyệt vời quá Phúc Huỳnh ơi. Em làm như thế thì anh chịu. Anh vỗ tay đây. We began together, we fought together, we shared triumphs and faced every challenge as one. And no matter what lies ahead, Djoy will remain here and a partner to stand beside Phúc through every moment. Thank you, Phúc, for 3 unforgettable years. Together, on to the next victory.